Chào các bạn, hôm nay tôi sẽ giới thiệu đến các bạn một mẫu sản phẩm Super Mini Pla mà tôi vừa sở hữu được. Và đây chính là gác tay chính ở trong Chojin Sentai Jetman năm 1991-1992. Giá demo của sản phẩm này là 1,8 triệu. Và cái hình thức đóng gói của nó vẫn là truyền thống thôi. Đối với những con gác tay là chính thức thì nó được đóng gói ở trong một cái hộp đen thùi lùi đơn sắc như thế này. Và chúng ta mở ra sẽ có các hộp nhỏ với màu sắc đầy đủ hơn ở bên trong. Và Jet Icarus này nó được hợp thể bởi 5 cỗ máy và chúng ta sẽ có 5 cái hộp nhỏ được đánh dấu 1, 2, 3, 4, 5. Và bây giờ tôi sẽ lấy một hộp ra để các bạn xem thử nhé. Hộp số 1. Và các bạn thấy cái hộp này được cover mô phỏng lại theo cái hộp của phiên bản DX. Nó chỉ khác là cái hình món đồ chơi thôi. Còn lại bố cục này nọ là y chang. Và bây giờ tôi sẽ khui ra để chúng ta xem bên trong có gì các bạn nhé. Vì cái hộp rất là đẹp cho nên chúng ta nên cẩn thận khui thôi để giữ gìn cái hộp luôn. Chúng ta sẽ có cái hướng dẫn lắp ráp cái con này và một cái hướng dẫn hợp thể. Ok, để qua một bên nhé. Và đây, Super Mini Pla vẫn thuộc về dòng Candy Toy cho nên chúng ta sẽ có một viên kẹo như thế này. Và vẫn có đề canh dán khá là nhiều các bạn nhé. Và sẽ có những cái chi tiết được sơn như thế này. Như là cái phần đầu của Jet Icarus nè, được sơn rất là đủ đầy các bạn. Và cái phần logo trước ngực được sơn màu vàng gold. Và đây là cái bạc của chúng ta. Và cái bạc này không có được sơn gì cả các bạn. Và chúng ta phải dán đề canh khá nhiều. Ok, bây giờ tôi sẽ lắp ráp nó nhé. Sau khi lắp ráp xong tôi sẽ tiếp tục giới thiệu đến các bạn. Các cỗ máy bay phản lực ở trong Jetman chúng ta gọi chung là Jet Machine. Và đây là cỗ máy số 1, cỗ máy đầu tiên của chúng ta, có tên gọi là Jet House. Và nó mang cái hình dáng là chim ưng. Đây là máy bay phản lực riêng của Red House. Nó sẽ tạo thành cái phần thân trước của Icarus Haken và phần thân đầu của Jet Icarus. Bên cạnh việc phiên bản Super Mini Pla có cách ráp tương đồng với phiên bản DX, nhưng phiên bản Super Mini Pla của chúng ta do nó có cử động action đó các bạn, cho nên nó phải buộc phải thay đổi một vài chi tiết ráp để có thể action được. Và tôi sẽ chỉ ra những cái chỗ thay đổi các bạn nhé. Chỗ thay đổi rất hay ở chỗ này. Phần cánh nó sẽ được chia thành 2 phần. Chúng ta sẽ trượt ra và xếp vào như thế này. Và cái phần này chúng ta sẽ mở ra và chúng ta sẽ xếp gọn nó lại như thế này để tạo thành cái phần giáp hông của nó có thể mở ra được. Cách thay đổi rất là hay đó các bạn. Và cỗ máy thứ hai của chúng ta, đây là cái ký hiệu 2 La Mã đó các bạn. Nó có tên gọi là Jet Condor hay là Jet A. Nó được mô phỏng theo hình dáng là con chim đại bàng, là máy bay phản lực của Black Condor, tạo thành phần bánh lái bên phải của Icarus Haken và là chân phải của Jet Icarus. Đối với Jet Condor ở phiên bản Super Mini Pla thì cách ráp vẫn là tương tự như DX thôi, nhưng nó sẽ có một số thay đổi để action được. Bây giờ tôi sẽ chỉ ra cái sự thay đổi là như thế nào các bạn nhé. Chỗ này chúng ta sẽ có một cái khớp để kéo ra, các bạn thấy không? Kéo ra nè. Và chúng ta sẽ bẻ xuống như thế này và rút cái miếng này ra. Sau đó chúng ta sẽ xoay lên. Và cái miếng này chúng ta lật lại, nó sẽ có cái chi tiết đằng sau và chúng ta sẽ gắn vào đây. Thì cái chi tiết này nó thể hiện chính xác như ở trong phim đó các bạn. Và cái phần chân nè, chúng ta sẽ kéo nó ra. Và khi chúng ta kéo nó ra, nó sẽ có cái chốt này nè các bạn.
tôi rất là thắc mắc là nếu như chúng ta dùng cái cơ chế trượt như thế này thì khi mà chúng ta ở sân này nó sẽ dễ bị thụt vào, các bạn thấy không? Vì nó hoàn toàn khác phiên bản DX. Phiên bản DX của chúng ta khi kéo nó ra thì nó sẽ có cơ chế lò xo, nó bung hai phần bên đây ra, nó sẽ làm cho cái đùi dày hơn và nó cũng có nhiệm vụ là giữ cái chân không có bị thụt xuống. Nhưng cái cách ráp ở phiên bản này nó đã thay đổi rồi. Nó không có cơ chế lò xo để bung ra để giữ lại các bạn, mà nó giữ lại bằng chi tiết này đây. Rất là hay. Ở trên cánh của nó sẽ có những cái khe nứt như thế này. Và khi mà chúng ta xếp cái cánh vào và chúng ta đậy vào, kịch một cái, và bên đây cũng vậy, chúng ta đậy vào và kịch một cái là nó sẽ giữ cứng cái phần đùi này, nó sẽ không còn bị thụt vào nữa. Các bạn thấy không? Nó đã có những thay đổi nhất định để phù hợp hơn với phiên bản Super Mini Plus của chúng ta. Và cái phần cổ chân nè các bạn, nó có thể bẻ qua bẻ lại được. Còn không thì chúng ta xếp nó thẳng lại như phiên bản DX vẫn được. Còn cái chiếc máy bay số 4 của chúng ta ráp thành phần chân luôn thì cơ chế vẫn là y chang như chiếc số 2. Chiếc máy bay thứ 3 của chúng ta, đây là 3 La Mã, 3 sọc trắng đó các bạn. Nó có tên gọi là Jet Out. Một chiếc máy bay phản lực mô phỏng theo hình dáng là một con cú. Và nó thuộc về quyền sở hữu của Yellow Out, tạo thành cánh phải của Icarus Haken và là cánh tay phải của Jet Icarus. Và ở phiên bản Super Mini Plus của chúng ta, nó sẽ vẫn giữ lại cái ráp cơ bản của phiên bản DX, nhưng do nó có thêm cơ chế action, nó sẽ buộc phải thay đổi một vài chi tiết ráp. Bây giờ tôi sẽ chỉ cho các bạn nhé. Đây các bạn, chỗ này đây, tôi sẽ mở cái phần cánh ra nhé. Nếu như ở phiên bản DX thì chúng ta sẽ có một cái nắp, chúng ta sẽ bung ra khi chúng ta ráp thành dạng Icarus Haken. Còn ở phiên bản này chúng ta sẽ có chi tiết khác các bạn à. Trước tiên là ta sẽ chừa cái phần này ra nè, thấy không? Và chúng ta sẽ mở cái phần này ra. Một cách xử lý rất là hay của Bandai. Chúng ta không bật cái nắp như phiên bản DX nữa, mà là chúng ta có một chi tiết được giấu ở trên vai. Và mở ra, gặp lại. Đấy các bạn thấy không? Là nó đã ra cái phần cánh của Icarus Haken rồi nè. Còn nếu như chúng ta ráp thành phần cánh tay của Jet Icarus thì chúng ta xếp cái phần này lại. Và chúng ta sẽ giấu được cái phần nắm tay của Jet Icarus vào bên trong. Nào các bạn, cái nắm tay của nó nè, thấy không? Giấu vào và tôi sẽ mở ra. Bây giờ tôi sẽ nói sơ qua về cái nắm tay này nhé. Cái nắm tay này là gồm hai phần, là cái phần nắm tay và cái phần mu bàn tay. Nhưng không như những cái phiên bản thông thường hay là những cái nắm tay của con Gundam đó, là nó được ráp bởi hai phần, là bởi cái chấu tròn và cái lỗ tròn gắn kịch lại là xong. Còn ở phiên bản này nó thiết kế với cơ chế trượt. Bandai đã làm cái phần mu bàn tay này trượt vào cái nắm tay, mà tôi nghĩ rằng Bandai không có dư hơi để làm như thế đâu. Và tôi nghĩ là nó làm cơ chế trượt là để chúng ta có thể gắn vào bên trong đó các bạn. Mặc dù rằng trong cái tờ hướng dẫn là không có, nhưng khi mà chúng ta trượt cái phần mu bàn tay này ra là chúng ta có thể dễ dàng gắn nó vào bên trong này. Cho nên khi ở dạng chim là chúng ta sẽ không có chi tiết thừa luôn. Và chúng ta sẽ mở ra. Và khi mà ráp thành cái phần cánh tay phải của Jet Icarus, chúng ta sẽ trượt cái này xuống. Chúng ta sẽ làm như phiên bản DX thôi, xoay cái phần đầu chim vào và gắn cái này vào. Và tương tự như phiên bản DX, nhưng nó có cơ chế để bẻ cái phần khớp này lên. Các bạn thấy không? Và cái con này cũng vậy thôi, có thể giấu cái phần nắm tay vào bên trong. Và chúng ta cũng sẽ trượt cái phần mu bàn tay ra nhé, trượt ra một chút như thế này nè, thì chúng ta sẽ dễ dàng gắn hơn. Và khi gắn vào nó cũng dính luôn các bạn, chứ nó không có lỏng, các bạn thấy không? Cỗ máy thứ tư của chúng ta, đây, cái logo số 4 La Mã, có tên gọi là Jet One. Nó là một máy bay mô phỏng theo dáng con chim thiên nga và của Wise One, tạo thành phần bánh lái bên trái của Icarus Haken và là chân trái của Jet Icarus. Và máy bay phản lực cuối cùng của gác tay Jet Icarus là máy bay số 5. Đây, dấu hiệu chữ V 5 La Mã, có tên gọi là Jet Swallow.
Nó là máy bay mô phỏng theo hình dáng là con chim én của Blue Walloon, tạo thành cánh trái của Icarus Haken và tay trái của Jet Icarus. Và cái phần cánh này của nó ráp thành cái phần khiên nữa. Bây giờ tôi sẽ kết hợp 5 chiếc máy bay phản lực này tạo thành dạng hợp thể trung gian là Icarus Haken. Các bạn hãy xem nhé. Và đây là dạng hợp thể trung gian của chúng ta, Icarus Haken. Và các bạn thấy chúng ta vẫn phải có một số sự thay đổi nhất định để cho phù hợp hơn với Super Mini Blast vốn có thể assemble được. Đó chính là cái phần chi tiết này. Nếu như ở phiên bản DX của chúng ta thì cái phần này nó là nguyên một khối luôn và nó sẽ xếp vào bên trong. Nhưng đó là DX không có assemble được. Còn phiên bản Super Mini Blast của chúng ta có assemble được. Và cái phần hông của nó nè, nó là từng mảnh giáp hông, nó mở ra để có thể hoạt động chân được. Cho nên buộc chúng ta phải gấp cái phần này lại như thế này. Và bên cạnh đó, cái chỗ này bung ra chúng ta có thể giấu hai cái phần bàn tay của Icarus vào đây. Cho nên nó sẽ hạn chế thừa mứa chi tiết hơn. Còn cái phần bánh xe, phiên bản DX của chúng ta sẽ có một cái phần chi tiết là cái bạc màu xanh dương. Chúng ta gắn vào để làm cái phần bánh xe cho cái dạng hợp thể Icarus Haken. Còn ở phiên bản Super Mini Blast của chúng ta là chúng ta sẽ sử dụng tới cái phần đuôi của cái ký hiệu con chim nè các bạn. Chúng ta sẽ mở ra như thế này để chống đỡ cho nó đứng. Và những cái chi tiết thay đổi này tôi thấy nó rất là hay, rất là thú vị đó các bạn.
Và đây là hợp thể Z Icarus phiên bản Super Mini Plus của chúng ta. Về màu sắc thì quá sức là tuyệt vời rồi phải không các bạn? Chi tiết thể hiện cũng rất là tốt. Tuy nhiên dáng đề can hơi bị nhiều, nhưng chúng ta cũng phải thông cảm thôi, vì đây chính là phiên bản Super Mini Plus. Nó cũng chỉ là một dạng cây đi tôi mà thôi. Nếu như chúng ta muốn đầy đủ chi tiết thì chúng ta chỉ trông chờ vào dòng Super Sentai Artisen hoặc là Sword of Chogokin. Có một số bạn nói rằng cái phần đầu của nó hơi nhỏ và cái phần đùi của nó hơi nhỏ, nhưng các bạn phải thông cảm các bạn à. Ở phiên bản DX thì cái phần đùi của nó cũng mỏng te để nó có thể trượt vào bên trong cái phần chân, nhưng nó có hai cái chi tiết là cái lò xo bung ra bên đây giúp cho cái phần đùi của nó nhìn nó dày hơn, và đồng thời cũng là chi tiết giúp giữ cố định cái phần chân không cho nó bị thụt vào trượt ra đó các bạn. Còn ở phiên bản Super Mini Plus của chúng ta thì do nó có cái cơ chế action cho nên buộc phải thay đổi, cũng như do nó nhỏ quá cho nên nó cũng phải thay đổi cơ chế ráp một chút. Cho nên tôi thấy cái phần đùi như vậy là hợp lý chứ cũng không đến nỗi tệ. Nói chung lại rằng về cái form dáng rất là ok, tôi thấy rất là đẹp rồi. Và bên cạnh chi tiết đẹp, nó còn có khả năng action nữa. Bây giờ tôi sẽ thể hiện cái biên độ cử động của nó, các bạn hãy xem cùng tôi nhé. Trước tiên hết là cái đầu của nó, xoay trái phải được nè các bạn, ngước lên cúi xuống được một chút, và tay của nó xoay tròn ok, và bẻ ra được như đây. Bên cạnh đó nó sẽ có cái khớp khuỷu tay nữa, các bạn xem nhé. Đó, gặp lại được luôn. Và cái khớp nối cái cánh tay với lại cái thân nó có thể bẻ ra như vậy để tăng cái biên độ hoạt động của cái tay lên. Và cổ tay thì đương nhiên là xoay tròn thoải mái rồi, phải không? Bên cạnh đó nó có thể bẻ gập được nữa, như thế này. Và do cái cơ chế ráp của nó cho nên cái phần thân của nó không thể xoay được các bạn nhé, không xoay được. Nhưng mà cái phần giáp hông của nó có thể mở lên như thế này để tăng cái biên độ cử động của cái phần khớp háng lên đó các bạn. Đây, chân nó đá được như đây. Đây là một sự cải tiến rất là tuyệt vời, vì các bạn thấy phiên bản DX nó không thể nào đá chân lên được. Và khớp gối của nó co lên rất là tốt. Và bên cạnh đó nó có thể tẹt ra được nữa, tẹt ra được như đây. Tuy nhiên cái phần khớp này của nó hơi bị lỏng nè các bạn, tẹt ra được. Và tiếp đến là phần khớp cổ chân của nó nhé. Đây, khớp cổ chân của nó bình thường là nó sẽ như phiên bản DX, nhưng chúng ta có thể cho nó bẻ qua bẻ lại như thế này, và bẻ xuống bẻ lên như thế này. Quá sức là tuyệt vời phải không các bạn? Và đó là tất cả các khớp cử động có trên mẫu sản phẩm này. Bây giờ tôi sẽ bôi một vài tư thế action của nó, các bạn hãy xem cùng tôi nhé. Đây là vũ khí chính của Z Icarus, nó có tên gọi là Bionic Saber. Và đây là Icarus S, cây rìu. Còn đây là Icarus Magna, cây búa. Và đây là Z Lancer, cây thương. Bên cạnh đó chúng ta sẽ có hai cây kiếm ngắn, và nếu như có thể thì chúng ta sẽ kết hợp lại được với nhau với cây thương này. Đây chính là windshield, là phần cánh của Z Wallow. Nè các bạn, cánh của nó nè, xếp lại thôi. Còn đây là cái chùy. Tôi không biết tên gọi của cái chùy này là cái gì nữa các bạn. Đây là cái phần cánh của Check Out. Ở phiên bản DX chúng ta có thể cho nó cầm trên tay như là một cây súng. Còn ở phiên bản này thì chúng ta không có cái chốt để cho nó cầm trên tay các bạn nhé. Chúng ta có thể để như thế này.
Và bây giờ là những xét cá nhân của tôi về mẫu sản phẩm này. Sản phẩm này nó có được sơn đó các bạn, nhưng mà sơn cũng không được nhiều đâu, dán đề canh khá là nhiều. Còn về khớp khiết của nó thì đối với một mẫu sản phẩm như thế này, cái biên độ cử động của nó như vậy là tốt lắm rồi các bạn, không đòi hỏi được thêm nữa. Và tôi rất mong cái con Jet Icarus này được đưa lên phiên bản Sword of Chogokin, thì khi đó nó sẽ đẹp hơn rất là nhiều nữa đó các bạn. Với cái giá 1.7 triệu, 1.8 triệu cho một sản phẩm này thì tôi thấy rất là tuyệt vời. Nó hơi mắc, các bạn thấy hơi mắc một chút, nhưng khi các bạn sở hữu trên tay rồi thì các bạn sẽ thấy đẹp lắm các bạn. Vừa ráp được, vừa action được. Còn cái phần khớp đó các bạn, thì khớp háng của nó khi chúng ta ráp thì nó rất là cứng. Các bạn ráp mà không cẩn thận thì nó sẽ bị gãy luôn đó. Nhưng mà khi đã ráp vào đúng khớp rồi thì nó lại bị lỏng. Đây, ọp ẹp nè. Còn các bạn có ý kiến gì về một sản phẩm này thì hãy comment chia sẻ ở bên dưới nhé. Clip đến đây là kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong cái clip sau nhé.